Thân mến chào quý anh chị, và các bạn đang theo dõi chương trình của chúng tôi. Tiếp sau đây là lý lịch của nữ ca sĩ Phi Nhung. Ca sĩ Phi Nhung, sinh ngày 10 tháng 4 năm 1972, tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Việt Nam. Phi Nhung mang trong người hai dòng máu Mỹ, Việt, khi cha cô là người Mỹ, và mẹ là người Việt. Hoàn cảnh gia đình khó khăn, Phi Nhung chỉ được theo học đến hết lớp 6, sau đó, chuyển sang làm nghề may mặc, để kiếm sống, trong khi mẹ cô lấy chồng, và có thêm 5 người con, cùng mẹ khác cha với cô. Trước đó, Phi Nhung không bao giờ được mẹ cô nhắc đến cha cô, là một quân nhân Hoa Kỳ, đồn trú tại thành phố Pleiku, trong thời kỳ chiến tranh tại Việt Nam. Năm 1982, mẹ Phi Nhung qua đời, khi cô mới được 10 tuổi. Mồ côi cả cha lẫn mẹ, Phi Nhung phải về ở với ông bà ngoại. Cô phải kiếm tiền và chăm sóc 5 đứa em, cùng mẹ khác cha, và mấy đứa cháu. Phi Nhung là kết quả mối tình, lầm lỡ của ba mẹ. Ông ngoại Phi Nhung bắt mẹ cô phá thai, thậm chí từng đánh đến ngất xỉu, nhưng bà vẫn quyết giữ lại giọt máu của mình, trốn vào chùa sinh con. Phi Nhung từng tâm sự, cô chào đời ở chùa được 1 tháng, thì bà ngoại bế về, ông ngoại thấy cô xinh xắn, thì đồng ý nuôi. Mẹ cô khi ấy đi bán dưa gang, để lấy tiền mua sữa nuôi con. Phi Nhung lên 1 tuổi, bà kết hôn với người chồng quê Cam Ranh Khánh Hòa. Vì sợ bị chê cười, nên bà giấu chuyện từng sinh con, gửi Phi Nhung cho nhà ngoại nuôi, thỉnh thoảng, gửi tiền chắt mót về. Phi Nhung sống luân phiên ở nhà ngoại, nhà các dì, cậu ruột. Ở nhà họ hàng, cô làm hết việc nhà, đỡ đần người lớn, từ rửa chén, dọn dẹp, lau chùi, đến chăm đàn heo đều thành thục. Trong một lần, cô kể trong live show của danh ca Giao Linh năm 2017, từ nhỏ, tôi ở hết nhà này tới nhà kia. Người ta hỏi, sao cứ thấy Phi Nhung lúc ở chỗ này, khi ở chỗ nọ. Tôi nói, tôi có ba mẹ đâu, mà được ở một chỗ. Vì là con lai, nên thời đi học, Phi Nhung thường xuyên bị bắt nạt, hàng xóm sầm xì. Thấy bạn bè cùng lớp được ba mẹ chiều chuộng, cô trốn vào một góc để khóc. Phi Nhung lớn lên, trong sự túng thiếu của gia đình, do đó, người thiếu nữ này, chỉ được theo học đến hết lớp 6, để rồi lao đầu vào nghề may mặc, trong khi mẹ cô, bước thêm bước nữa, và cho ra đời thêm 5 người con, cùng mẹ khác cha với cô. Trước đó, Phi Nhung không bao giờ được mẹ cô nhắc nhở đến cha cô, là một quân nhân Hoa Kỳ, đồn trú tại thành phố Pleiku, trong thời kỳ chiến tranh, sôi sục tại Việt Nam. Lớn lên trong một hoàn cảnh, không lấy gì làm tốt đẹp, Phi Nhung chỉ có một nguồn vui duy nhất, là nghe những bài cải lương, dân ca mộc mạc, và từ đó, cô đã thấm nhuần được nét bình dị, đặc biệt của quê hương, để sau này, cô chuyên hát những nhạc phẩm, nói lên những sắc thái đặc biệt của đất nước, hoặc những mối tình bộc lộ nét giản dị, hiền hòa. Vào năm 1982, mẹ Phi Nhung qua đời, khi cô mới được 10 tuổi. Người con gái mồ côi, cả cha lẫn mẹ này, phải về ở với ông bà ngoại, trong một hoàn cảnh chật vật. Phi Nhung đã trải qua những ngày tháng vất vả, phải lo đủ mọi việc, kể cả việc chăm sóc 5 đứa em, cùng mẹ khác cha, và mấy đứa cháu. Thời gian đó, Phi Nhung chỉ có một nguồn vui duy nhất, là được nghe những bài cải lương, dân ca mộc mạc, vì ngay từ thời thơ ấu, ước mơ trở thành ca sĩ, đã len lỏi trong tâm hồn. Và cũng từ đó, cô thấm nhuần nét bình dị của quê nhà, để sau này, khi trở thành ca sĩ, Phi Nhung chuyên hát những nhạc phẩm quê hương, trữ tình, kể về những mối tình giản dị, hiền hòa. Cô được khán giả biết đến, với các ca khúc như Bông Điên Điển, Làm Dâu Xứ Lạ, Em Về Miệt Thứ, Sông Quê, Ngẫu Hứng Lý Qua Cầu. Tiếng hát Phi Nhung đã đến với hàng triệu người trên khắp thế giới, nhờ giọng hát trong sáng và vững vàng của mình. Năm 1989, Phi Nhung sang Mỹ, theo diện con lai, do một người mợ bảo lãnh, cư ngụ ở tại Tampa, Florida. Cô được một tổ chức từ thiện, dạy tiếng Anh trong 6 tháng, và đào tạo cấp chứng chỉ, dọn dẹp vệ sinh, để đi làm ở khách sạn. Buổi đêm,
cô lại tranh thủ thời gian may vá thuê. Sau một thời gian, Phi Nhung xin vào hãng làm công nhân sản xuất đèn cầy, rồi đóng hộp thực phẩm. Vì làm hai công việc, nên cô chỉ ngủ 3 tiếng một ngày, nhiều lúc kiệt sức. Năm đó, ca sĩ tròn 18 tuổi, năm 1992, Phi Nhung mang bầu con gái Wendy, nhưng không dám kể với người thân, phải tự đọc sách và hỏi thêm các đồng nghiệp ở xưởng may. Tới ngày sinh, cô tự đi xe vào bệnh viện, mà không có ai theo cùng. Wendy tròn 1 tháng tuổi, Phi Nhung mang con đến xưởng may, vừa làm việc, vừa chăm sóc. Trong một lần hát thiện nguyện ở nhà thờ, Phi Nhung tình cờ gặp Gigi Phương Trinh, một ca sĩ có tiếng ở hải ngoại. Chính vợ cũ Bằng Kiều đã nhận ra giọng hát truyền cảm của Phi Nhung, nên Gigi Phương Trinh chủ động đề nghị giúp đỡ, bằng cách đưa cô về nhà mình tại California. 2 năm sau đó, cô ở nhà Gigi, được mẹ Gigi giúp chăm sóc Wendy. Ban ngày, Phi Nhung làm việc ở tiệm băng đĩa, ban đêm làm thêm, ở một nhà hàng Việt Nam, tranh thủ thời gian, rèn luyện giọng hát. Khi ấy, Phi Nhung là một ca sĩ mới toanh, nhờ Gigi giới thiệu show diễn, kết nối quan hệ với giới văn nghệ hải ngoại. Cô từng phải tự tiếp thị CD của mình, khi làm việc ở cửa hàng băng đĩa nhỏ tại California. Nếu may mắn được mời hát, tại một số quán nhỏ, hoặc tiệc cuối tuần, cô được trả cát xê khoảng 100 đô, đến 200 đô một đêm. Phi Nhung sống tiết kiệm, dành tiền mua tã, sữa cho con, đến nỗi không có trang phục đi diễn, phải mượn Gigi. Nếu không tình cờ gặp chị Gigi, có lẽ giờ này tôi vẫn là cô công nhân nghèo khó. Chị và gia đình không chỉ cho tôi một mái ấm, mà còn cho tôi tình thương, Phi Nhung luôn nhắc về Gigi, với lòng biết ơn sâu sắc. Từ sự giúp đỡ của Gigi, Phi Nhung nhanh chóng nổi tiếng. Giai đoạn năm 1994 đến năm 1998, cô ca sĩ từng phải tự tiếp thị CD của mình, được mệnh danh là nữ hoàng băng đĩa, khi phát hành đến 15 CD. Trong 4 năm, in bao nhiêu thì bán hết sạch bấy nhiêu. Không chỉ quá khứ bất hạnh, đường tình của Phi Nhung cũng nhiều lận đận. Khán giả chỉ biết Phi Nhung có người tình sân khấu là Mạnh Quỳnh, nhưng đồng nghiệp trong giới tiết lộ, ca sĩ có rất nhiều người theo đuổi. Thậm chí, từng có một vị đại gia, luôn có mặt ở bất cứ nơi đâu cô hát, Phi Nhung thường không chia sẻ chuyện đời tư, nhưng thừa nhận từng yêu, và sống như vợ chồng với 2 người đàn ông. Họ mong muốn Phi Nhung trở thành người phụ nữ của gia đình, trong khi cô quyết không từ bỏ đam mê ca hát. Chưa kể, ca sĩ ái ngại, việc họ phải san sẻ trách nhiệm với con gái, và các con nuôi của mình. Do đó, cô và những người đàn ông này đành lỡ duyên, cha Wendy Phạm là một trong những người từng đi qua đời Phi Nhung. Thông tin về người này rất hãn hữu, được tiết lộ bởi quản lý của ca sĩ. Phi Nhung luôn nói với con rằng, mẹ không có cơ hội có được cha, và được cha quan tâm, nhưng con phải có, từ nhỏ, không có cha bên cạnh, Wendy sớm tự lập, 2 tuổi đã biết rửa chén, tự chuẩn bị bữa sáng. Cô bé cũng rất hiểu chuyện, nên thông cảm cho mẹ đi diễn, Phi Nhung từng khéo léo, khoe con gái khi quay MV áo xanh. Bởi lẽ, câu chuyện trong MV, tái hiện cuộc đời Phi Nhung lúc nhỏ, nên cô muốn con gái đóng vai chính. Dù vậy, khi MV phát hành, hoàn toàn không khán giả nào biết, đó là con gái ruột của ca sĩ, 25 năm, Phi Nhung ngậm đắng nuốt cay, chịu đủ mọi tin đồn, để giữ cho Wendy có cuộc sống bình thường, yên ổn. Đến năm 2017, khi Wendy tốt nghiệp cử nhân, cô lần đầu công khai danh tính con gái. Ngoài Wendy, Phi Nhung có 23 con nuôi, một số sống cùng nhà với cô, số còn lại sống ở chùa Phước Lạc, Bình Phước. Bé thứ 23, vừa được cô nhận nuôi tháng 6 vừa qua, sau khi bị mẹ ruột để lại trước cửa nhà ca sĩ. Ngấp nghé tuổi 50, Phi Nhung được nhiều, mà cũng mất nhiều. Cô là một danh ca, có sức ảnh hưởng sâu rộng đến khán giả trong nước, lẫn hải ngoại, nhưng đằng sau ánh hào quang, đời cô có nhiều nốt trầm đẫm lệ. Phi Nhung nói, tôi nghĩ, ông trời đã cho mình những đứa con ngoan, thì không nên đòi hỏi, có thêm một người đàn ông tốt ở bên nữa.
Có lẽ, kiếp sau, tôi sẽ có một cuộc sống đầy đủ và hạnh phúc. Phi Nhung qua đời vì mắc Covid-19. Sau thời gian chống chọi với Covid-19, và được sự nỗ lực điều trị của y bác sĩ bệnh viện Chợ Giấy, nhưng ca sĩ Phi Nhung đã không qua khỏi. Cô chút hơi thở cuối cùng, vào lúc 11 giờ 57 phút, trưa ngày 28 tháng 9 năm 2021. Trước khi mất, ca sĩ Phi Nhung được chẩn đoán bị biến chứng nặng của Covid-19, đông đặc phổi, và hoại tử một phần phổi, kèm cơn bão cytokine, suy đa cơ quan. Bệnh nhân được chạy ECMO, tim phổi nhân tạo, lọc máu liên tục. Tất cả các loại thuốc cao cấp nhất đã được bệnh viện sử dụng để điều trị cho ca sĩ Phi Nhung. Tất cả y bác sĩ đã nỗ lực hết mình, nhưng đã không thể cứu sống được ca sĩ, và rất đáng tiếc trước sự ra đi này. Phi Nhung nhập viện tại Bệnh viện Gia An 115, từ ngày 15 tháng 8 năm 2021, nhưng tình trạng chuyển nặng, nên được chuyển sang Bệnh viện Chợ Giấy ngày 26 tháng 8 năm 2021, và tới nay là tròn 1 tháng 2 ngày, cô điều trị tại đây. Trong suốt hơn 2 thập niên hoạt động nghệ thuật, Phi Nhung ít khi vướng phải ồn ào đời tư. Những năm gần đây, Phi Nhung nhận nuôi nhiều trẻ mồ côi, cơ nhỡ. Cô từng tâm sự, muốn ở một mình để lo cho các con, vì không muốn bất hạnh riêng của mình lặp lại. Với những đứa trẻ khó khăn này, theo thông tin từ phía ekip của Phi Nhung, vào tháng 7 năm 2021, cô dự tính về Mỹ, đoàn tụ với con gái, nhưng cuối cùng, ca sĩ chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh vì thành phố đang tổn thương như thế này, nhiều người còn khổ vì dịch, mình ở lại, có khi lại có ích. Khi mọi thứ ổn hơn, mình đi đâu, cũng không áy náy. Phi Nhung quyết định ở lại, và tiếp tục hành trình thiện nguyện của mình, như đóng góp cho quỹ vaccine, kêu gọi mua máy thở, gửi gạo tới người nghèo, tham gia nấu ăn, cho bếp ăn tình thương cho người vô gia cư. Từ giữa tháng 6 đến ngày 5 tháng 8 năm 2021, ca sĩ cũng cẩn thận chăm sóc sức khỏe của mình, xét nghiệm Covid-19 hàng tuần, nhưng không may chị đã bị nhiễm bệnh, mà không rõ nguồn lây. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông, để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.